Người yêu ăn thừa kiểu. Này, ăn nốt hộ em cái kem bút sáng quá. Em có ăn nữa à? Đưa đây. Đây. Bút không anh? Bút nhưng mà lút nước bọt em vẫn ngon. Pha thêm vị son ăn bon cả mồm. Tình anh không phải lồm nhồm. Kem pha vị mồm tâm hồn của em. Bạn thân ăn thừa kiểu. Kem này ngon thế. Này, ăn nốt hộ tao. Cái gì ăn đi? Đang muốn dằn bắt tao ăn. Ăn đi. Nhưng mà ăn thừa rồi. Ừ, thừa thì sao cầm lấy? Ờ thôi vứt đi. Ờ ai vứt đi ví của giời á? Mày chê tao à? Tao đánh răng 2 ngày một lần đấy. Ừ, biết rồi nhưng mà thôi. Thế ăn đi. Đúng không? Đừng để tao được ăn. Đấy, phải thế chứ đi.